Ngay trong năm 2026, lần đầu tiên con người đã trở thành đấng sáng tạo. Lần này, không nhờ đến bất kỳ sinh vật mẹ nào, chúng ta đã tạo ra một tế bào sống từ con số 0. Đây không phải nhân bản, không phải biến đổi gen, cũng chẳng phải lấy một phần từ sinh vật khác rồi chỉnh sửa. Các nhà khoa học đã dùng một loạt phân tử hóa học hoàn toàn không có sự sống, chất béo và các đoạn DNA lắp ghép từng chút một như xếp Lego. Rồi dưới kính hiển vi, thứ mà con người tự tay ghép nên từ vật chất vô tri ấy bỗng sống dậy giữa một thế giới chết lặng. Bạn không nghe nhầm đâu, nó thực sự đã sống dậy. Nó biết ăn, biết lớn lên, biết sao chép DNA của mình, rồi tách làm đôi, trở thành 2 tế bào. Nhóm nghiên cứu tại Đại học Minnesota, Mỹ đã đặt cho nó một cái tên cực kỳ dân dã, Spud Cell, bởi nó thực sự rất nhỏ, nhỏ hơn một hạt cát tới 4 lần. Tôi biết lúc này bạn đang nghĩ gì, đây chẳng phải chỉ là một tin công nghệ sao? Đúng là rất đỉnh, nhưng liên quan gì đến tôi? Khoan đã, trước tiên hãy nhìn thật kỹ nó. Bộ gen của nó chỉ có khoảng 90.000 cặp base, gồm 36 gen. Con số ấy nhỏ đến mức nào? Ngay cả một vi khuẩn E. coli bình thường cũng có bộ gen lớn hơn nó hàng chục lần. Nó đơn giản đến mức nào ư? Nó thậm chí không tự tạo được bộ phận cốt lõi duy trì sự sống, ribosome. Vì thế, các nhà khoa học phải đút cho nó từng chút một. Nó cũng không sống được lâu. Một khi rời khỏi dung dịch dinh dưỡng được pha chế chính xác ấy, chỉ vài ngày sau, nó sẽ hoàn toàn ngừng hoạt động. Nó không hô hấp, không suy nghĩ và không có hệ miễn dịch. Vì vậy, các nhà nghiên cứu trên khắp thế giới đều liên tục nhấn mạnh một điều: đừng lo, nó chưa được xem là sự sống thực sự. Spud Cell này mới chỉ đi được một bước nhỏ từ hóa học đến trạng thái giống sự sống. Nghe đến đây, có lẽ bạn đã thở phào. Nhưng chuyện vẫn chưa kết thúc. Các nhà khoa học đã đưa một vài đột biến ngẫu nhiên vào một Spud Cell. Rồi một chuyện kỳ lạ xảy ra. Những Spud Cell tình cờ đột biến mạnh hơn, chỉ sau vài thế hệ đã âm thầm lấn át và thay thế đồng loại. Chỉ trong vài ngày, biến thể chiếm ưu thế trong cả bình tế bào đã hoàn toàn áp đảo. Quá trình này nghe có quen không? Nó có một cái tên ta đã nghe từ thời tiểu học: chọn lọc tự nhiên hay tiến hóa. Thứ này mới được tạo ra chỉ vài ngày, các nhà khoa học cũng chưa từng dạy nó điều gì, vậy mà nó đã tự học cách cạnh tranh và đào thải. Đây không phải chương trình do các nhà khoa học viết vào, mà là thứ nó tự tiến hóa ra. Tiến hóa là bản năng sâu xa và nền tảng nhất của sự sống. Giờ đây, một Spud Cell do chính tay chúng ta lắp nên chỉ với 36 gen, đơn giản vì có 2 điều kiện là sao chép và biến dị, đã tự động bước vào quy luật tàn khốc. Kẻ ưu thế thắng, kẻ thích nghi sống sót. Nếu thấy video hay và hữu ích thì cho mình xin một like và đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video khám phá tiếp theo nhé. Đến đây, tôi muốn bạn đổi góc nhìn và nhìn lại Spud Cell này. Ta nói nó yếu ớt, không thể rời dung dịch dinh dưỡng trong phòng thí nghiệm. Nhưng thử nghĩ xem, 4 tỷ năm trước, sự sống đầu tiên trên trái đất chẳng phải cũng mong manh đến mức chỉ có thể co mình trong một vùng biển nông ấm áp, sống lay lắt nhờ dung dịch dinh dưỡng của tự nhiên sao? Ta nói nó không phải sự sống thực sự, nhưng liệu phán đoán ấy có phải chỉ vì ta vẫn chưa tìm được một lý do đủ thuyết phục để thừa nhận nó là sự sống? Giờ hãy kéo góc nhìn ra xa hơn nữa. Hãy tưởng tượng bạn chính là nhà khoa học ngồi trước kính hiển vi. Bạn dựng nên một thế giới nhỏ được kiểm soát chính xác, một bình dung dịch dinh dưỡng, nhiệt độ không đổi và môi trường ổn định. Bạn đặt vào đó vài quy tắc ban đầu đơn giản cùng những bộ phận cơ bản, rồi lùi lại một bước và nhìn chúng tự bắt đầu ăn, sao chép, cạnh tranh và tiến hóa. Bạn chính là đấng sáng tạo của vũ trụ vi mô này. Những Spud Cell ấy sẽ không bao giờ biết rằng thế giới chúng đang sống thực ra chỉ là một dụng cụ thủy tinh. Những quy luật tự nhiên giúp chúng sinh tồn thực ra chỉ là nhiệt độ và nồng độ do bạn điều chỉnh. Bản trường ca tiến hóa hào hùng của chúng trong mắt bạn chỉ là một thí nghiệm nhỏ kéo dài vài ngày. Chúng càng không thể ngờ rằng bên ngoài thế giới của mình còn có một người quan sát ở chiều không gian cao hơn. Giờ là câu hỏi càng nghĩ càng khiến tôi sợ. Điều gì khiến bạn dám chắc chúng ta không phải Spud Cell trong một bình dinh dưỡng khác? Đây không phải chuyện tôi bịa ra. Trong giới vật lý có một giả thuyết được thảo luận rất nghiêm túc, gọi là giả thuyết mô phỏng. Logic của nó đơn giản đến đáng sợ. Nếu một nền văn minh đủ phát triển, chắc chắn nó sẽ có khả năng mô phỏng những vũ trụ và những dạng sống ảo. Một khi họ làm vậy, số lượng vũ trụ được mô phỏng sẽ vượt xa vũ trụ thực duy nhất. Vậy xét thuần túy theo xác suất, khả năng chúng ta đang sống trong vũ trụ thực lại trở nên vô cùng nhỏ bé. Triết gia Nick Bostrom của Đại học Oxford, Elon Musk của Tesla, thậm chí nhiều nhà vật lý hàng đầu đều từng nghiêm túc thảo luận vấn đề này. Khoảnh khắc chính tay ta tạo ra Spud Cell hôm nay lại vừa hay cung cấp cho giả thuyết này một bằng chứng thực nghiệm đầy sức nặng. Hóa ra, dùng những quy tắc đơn giản để tạo ra sự sống có thể tiến hóa từ vật chất vô tri là điều thực sự có thể làm được. Nếu ngay cả con người cũng làm được đến mức này, thì một nền văn minh cao siêu hơn ta hàng tỷ lần mô phỏng cả vũ trụ của chúng ta, cùng mọi con người trong đó, kể cả bạn và tôi, có gì là không thể chứ? Spud Cell ấy lúc này vẫn lặng lẽ nằm trong dụng cụ thủy tinh, hoàn toàn không hay biết mình đang bị quan sát. Còn bạn đang nhìn chằm chằm vào màn hình và xem video này, bạn có chắc rằng ngay lúc này không có ai đó cũng đang qua một lớp kính ở chiều không gian cao hơn, lặng lẽ nhìn bạn không?
Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả các bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Nusick duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.